Đường Tam Bảo y linh tối thượng đền trầm hướng tâm niệm chi thành nguyện cầu pháp giới chúng sanh nhất là cha mẹ muôn phần phước duyên mài tăng hoa đến đường thiện nghiệp mài vun bồi hạnh phúc như chân liên hoa nở thắm biên trần khổ đau vẫn làm tham sân đoạn lìa cúi đầu đảnh lễ đấng từ tôn bằng chánh biên trì đã cung dường từ quá khứ vô vàng Phật hiện
tâm minh nguyện cầu hồng nhân và nhiều màu ứng công chân biên trì minh hạnh độ đầy đức thiện thể cao dày bờ thế gian và chi bài chân tâm vô thượng di đoan bằng mạnh phước bằng trong lành điều ngư trưởng phu trời người phụng đạo sư phật thế tôn hiện chân như độ đời chẳng có nơi nương nhờ cao trọng bằng phân đà vô thượng chi tôn chúng con quy ngưỡng một lòng giao nam vong vi trần đánh lễ những lỗi lầm bối gây nên cuối xin hoài Phật vô biên cho con giáp tội tiền kiến từ đại thánh đạo con đường chân giang đưa chúng sanh vừa thoát bờ mê con nay một niệm quay về quy y pháp bảo bồ đề tự tâm từ quá khứ vô vàng nhiều pháp đường lại vô lượng pháp màu Phật pháp tâm sâu thiền từ phương tiện ban cầu độ sanh qua bằng diện cha lần kéo dài lìa danh ngôn ý luận nghi bằng vương thời gian vương không gian thiên tự hiện tại hoan nhiên tỏ tường mương thường đến rồi thấy rõ lìa si mê xa bỏ vòng trần trí nhân ngộ tan chân nhân từ mình chứng nghiệm ban thân nhiều thường chẳng có nơi nương nhờ cao trọng bằng đạo vàng vô thượng chi tôn chúng con quy ngưỡng một lòng ý lời mong an lành diệu nam phong vi trần đánh lễ những lỗi lầm bối khởi san cuối xin pháp học pháp hành cho con giam tội tâm thành từ đây tân là bân từ hoàng yếm tình dân trần lao đạo quả viên thành càng vang lãng vô sanh ưng công cao thượng nhân lành thế gian từ quá khứ vô vàng tăng chúng đường lại vô lượng thánh hiền ơn sâu tăng bảo hiền thiện con xin kính lễ giao duyên niết bàn diệu hạnh tân văn đệ tử bờ chánh chân pháp lữ tăng già bờ mô phạm cõi ta bà tăng tâm trường anh lìa xa luân hồi thành đạo quả bốn đời tam chúng đệ tử Phật công tổ nghiêm cùng kinh kinh lễ một niềm cao ba bước điền dạy sâu chẳng có nơi nương nhờ cao trọng bằng tăng già vô thượng chi tôn
quy ngưỡng một lòng ấy lời chân thân cầu mong an lành gieo nông công quy trần thanh lễ những lỗi lầm bán kiều căng cuối duyên chờ thánh phạm tăng cho con giam tội ăn sống đời thánh thân từ bi.